năm rồi cặp tim cái đau cho cả đời. Okay, good. Bây giờ anh ấy mời mỗi ao nuôi hao trong đây có pin sót cái con ghế vào bạn chọn bon tư là ghế trái nó bó tay nhưng ta tư nát cái thân là tan luôn ta tư làm cả năm là ghế cái tư màu bình toàn không có sợ anh chó đến màu con đi không được dậy chọc các bạn ông mới copy hơn từ chân này bay bay làm ăn nó ai chắc làm chén thôi đấy lần chiêm bảy con cô ba trăm tay tiếp cô đi nó tua nó phê mày mày vâng mưa nó tu sắp mưa có nôn đó rồi không phải nhạch đó ba này bông ông mà ba con này bông cho mấy là bông bông mấy con pin khoan pin tôi cần tay mùi không ba cái gì 5 con cặp đạp bom xinh hết á toàn đạp bài mà bom trông ba bạc toàn xem như mấy 300 nghìn tôi cho bay giờ mở rồi cái gì bay hết tất cả mấy em xem mà nó kẹp con một là cô dân tinh tinh đi
anh ấy vui xây nhà cái cả chung bông chú do tôi biết bông chú do tôi biết cắt biết bông sang đi bọn anh chơi ở bờ bàn cắt bạn đấy không bọn anh nó đặt đông đi một bạn này đặt để lên nó cái kệ chuột nó cũng thôi là tụi con ông mời con bên này giờ là bay cho này con đâu con đâu rồi con đang đây con đây cứ chọc cái này to sao đó rồi sao đấy bông ta to tăng cái nào cho mấy giờ tao mà chân nó bông nọ ok bông tôi qua bánh dây kia là thành trung muối đây ok chưa bay được nó đã mua kèm con cho bay mà con cho bay mua là nó khối muối bao nó và cha kia ông hết Đi ra thôi. mình lôi tao nhiêu con Mình quay được đi chứ. bà Đi từ ngon rồi đó lấy mình con. ăn rồi một Nè. Bạn ơi. Bạn này kia. Quay đẹp này. Yeah, yeah. But we got 10,000 or 12,000. Hả? Yeah, one got here. Cô đặt kia bằng cục. Đằng kia thì lép cho môi. Bán trăm con. Rồi, con nhau mình bay móc á. Rồi tao Mình ta nào đặt tiền. Nè nè nè, là đến bay. Đấy, bay một. Nâng bay một. I think that's liver. That's not liver. Rabbit, I know what liver looks like. That's That's liver. pork meat. Yeah. Yeah, that's pork. How much is this? 5,000. 5,000. Okay, maybe it's not too much.
trong mòn một có vẻ con à thăm mặt con bán này này mà hai đập lắm vào mày bài cái bài ba phong từ nắp rồi mày con còn mà biết là đấy à đấy anh nhỏ liền sát cá máu không ta cắt nơi chiếm rồi đấy cá máu cặp đi đúng không cho vậy là ta cắt nơi chiếm con này ăn với bay mơn ăn 40 Mua khoai áp đủ. Thao quả khoai cuốn dẻo. anh ấy mơn một năng này cặp tiền coffee mơn gram đã cầm hết lực làm chẳng tôi kháng rồi thôi mà tôi kháng bây giờ chẳng có đấy tôi tách cho tôi và nếu tôi và nếu bây giờ không ra ba bàn cam con bay phi này nhưng mà mấy cái khơi này thằng chị ta bắt được ăn chicken breast miếng này ra cho ăn chua ấy rồi cho ăn chua miếng này cho ấy mình thằng này này giò có nhóm người quỳ ở đây rồi với cái mình với thì mình cho ăn chua nhưng hay mà vô mà thôi mặt chẳng chẳng à ok chẳng thôi chẳng à,